Thưa quý vị, và ngay sau đây thì xin được trân trọng kính mời bác sĩ Grace Huy, Giám đốc y khoa khu vực Đông Nam Á Thái Bình Dương của Nestle Nutrition sẽ chia sẻ về vấn đề đó là đạm trong phòng ngừa tiên phát, con đường của đạm quay. And now we would like to invite Dr. Grace Huy, the Regional Medical Director of Nestle Nutrition ACTO, to come on stage for the presentation about protein for primary prevention, the way to go. Và chúng tôi cũng xin được mời thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Kim Phương sẽ hỗ trợ trong phần dịch thuật những chia sẻ đến từ bác sĩ Grace Huy. Xin chào. Good afternoon. Thank you for having me here. Okay, we're going to talk about allergy. Just the lights are bothering me. Okay, so before you, what are the pictures that you see? Xin chào, xin cảm ơn các bạn đã mời tôi đến đây. Thì cái bức tranh đây là cái mở bài, thì tôi xin giới thiệu cái bức tranh này và các bạn có thể cho tôi biết là cái bức tranh này nó nói lên điều gì ạ? Các bạn có thể thấy được điều gì từ bức tranh? Allergies. You have atopic dermatitis, children with asthma. My question is, are you seeing a lot of these cases now? Yes? More asthma, more skin, eczema. Okay. Probably more food allergy too. Cái bức tranh này thì các bạn sẽ thấy là có cái hình ảnh em bé bị chàm, rồi em bé bị hen. Thì cô muốn hỏi là các bạn có thấy là những cái bệnh này nó tăng lên trong thời gian gần đây hay không? So, given the rise in the incidence of allergy, it's not only in Vietnam, it's being seen worldwide. Of course, our main question to ourselves, being physicians, is can we prevent this? Right? All of us want to prevent this. So, và các bạn đã thấy là cái tình trạng mà bệnh dị ứng thì ngày càng tăng, không phải là chỉ riêng ở Việt Nam mà trên toàn thế giới. Và một câu hỏi đặt ra đối với các bác sĩ là liệu chúng ta có thể ngăn ngừa bệnh dị ứng được hay không? So, the easiest way probably to prevent allergy and atopy is if we can do it through nutrition. So we're going to talk about how can we prevent allergy or decrease the risk of allergy through nutrition. Và cái cách mà dễ dàng nhất để giảm cái dị ứng thì thông qua con đường thức ăn. Và bởi vì vậy mà cái bài báo cáo của tôi hôm nay là nói về can thiệp dinh dưỡng trong phòng ngừa bệnh dị ứng. So this is the outline of the talk today. We're going to talk about epidemiology, hygiene hypothesis, and the possible allergy intervention that have been mentioned and that has been well researched. Và đây là những cái điểm chính trong buổi trình bày của tôi hôm nay. Tôi đề cập đến những nguyên nhân gây dị ứng, về giả thuyết vệ sinh, về những cái phương pháp mà có thể ngăn ngừa dị ứng đã được đăng trên những cái tạp chí. So this is a map of the world, hopefully. And do you know that 400 million suffer from allergic rhinitis worldwide? 300 million suffer from asthma. Và đây là hình ảnh về một cái sơ đồ, gọi là cái biểu đồ của cái bệnh dị ứng. Thì chúng tôi thống kê và thấy rằng là có 400 triệu người hiện tại là đang bị viêm mũi dị ứng, 300 triệu người thì bị hen. About 220 to 500, actually it's 250 million suffer from food allergy. Và khoảng từ 220 cho đến 520 triệu người thì bị dị ứng thức ăn. And atopic dermatitis has increased in incidence for the past years, past 10 years, about 2 to 3 times. Và cái tỷ lệ mà bị viêm da dị ứng thì nó tăng lên gấp 2 đến 3 lần so với lại là 10 năm trước đây. So it seems that our problem used to be, probably like 10, 20 years back, it was infection, especially in developing countries. How we're going, we have this pneumonia, we have TB, malaria, etc., etc. But nowadays, we're fighting both. Probably the incidence of infection has gone down, but we have also seen the rise of allergies, of non-communicable diseases.
Và chúng ta thấy cái mô hình bệnh tật ở các nước đang phát triển cũng có sự thay đổi. Nếu như trước đây thì chúng ta thấy nhiều những bệnh nhiễm trùng, ví dụ như là viêm phổi, lao, thì nay chúng ta lại gặp nhiều những cái bệnh lý dị ứng. Probably when we diagnose allergy, the best way is to understand if the risk exists, right? So studies have shown that a lot of allergies usually pass down. This is due to the genes. Lately, now a few years now, we're talking about aeroallergens because of the pollution brought about. But still, a great part of that is being due to genes. Và khi mà tiếp cận một cái trẻ bị dị ứng thì chúng ta cần phải tiếp cận những cái yếu tố nguy cơ về dị ứng của trẻ. Thì hiện nay người ta đã thấy rằng gen là một yếu tố đóng vai trò rất là quan trọng đối với bệnh dị ứng. Còn cái nguyên nhân mà về dị ứng nguyên ở trong không khí thì tôi sẽ đề cập đến sau. Nhưng mà cái mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây là vai trò của gen đối với bệnh lý dị ứng. So an easy way of knowing what is the risk of your of allergy for your patients is to know if both parents, for example, the father and the mother, has some form of allergy. They have asthma, they have atopic dermatitis or eczema in adults, or they have allergic rhinitis. The probability of their children having allergy is about 50 to 80%. So if you're both set of parents positive, then the risk increases to as high as 80%. Và ở đây thì là chúng ta thấy rằng nếu như mà ở trong gia đình cả bố cả mẹ đều mang bệnh dị ứng, ví dụ như đều cùng bị hen hoặc là bị viêm mũi dị ứng hoặc là bị viêm da dị ứng, thì cái tỷ lệ mà đứa trẻ sinh ra bị dị ứng là có thể tăng từ 50 đến 80%. Và ở đây tôi muốn nhấn mạnh rằng nếu cả bố cả mẹ bị dị ứng thì đến có thể là 80% trẻ biểu hiện dị ứng sau này. But if there's only one parent, let's say the father or the mother, or the father or a sibling, that lowers the risk, but the risk still exists. It can exist from 20 to 40%. So it's still very high. Và nếu như ở trong gia đình mà có một bố hoặc một mẹ bị dị ứng kèm theo với lại là một anh chị em bị dị ứng thì cái nguy cơ dị ứng nó có giảm hơn, nhưng rõ ràng rằng đứa bé vẫn tồn tại nguy cơ dị ứng và cái tỷ lệ đó là nằm từ khoảng 20 đến 40% và rõ ràng rằng là tỷ lệ này cũng là cao. How about if there's nobody in the family with history of allergy? How many of you have patients whose family did not have any history of allergy, but the patient has allergy? Như vậy thì ở trong các bạn á, thì liệu các bạn nào đã có kinh nghiệm về cái chuyện là bố mẹ bị dị ứng và đứa con bị dị ứng chưa? Yeah, it does exist. And in fact, the risk is it's 15%. It's low, but it still exists. So 15 out of 100 children, no history of allergy, no history of allergy in the family, will probably have allergy. Và ở đây thì nếu như mà không có bố, tức là trong gia đình cả bố cả mẹ đều không bị bệnh dị ứng, thì vẫn có 15% đứa trẻ bị mắc bệnh dị ứng. 15 trong 100 đứa trẻ, rõ ràng rằng là tỷ lệ đó nó vẫn tồn tại và nó không phải là một tỷ lệ nhỏ. Before you came in and you were walking through the exhibit, you saw this allergy risk tracker, right? There's this booth there where you will be able to play out what is the risk of allergy in your patients based on this slide. Và trước khi mà các bạn bước vào trong cái hội trường này thì ở ngoài kia có một cái tấm để gọi là một cái bảng để mà tìm hiểu cái nguy cơ dị ứng của trẻ. Thì thông qua cái bảng như vậy chúng tôi, tức là cái mô phỏng của cái bảng này để chúng tôi có thể điền vào và biết được cái nguy cơ dị ứng của trẻ như thế nào. Và khi nãy hãng Nestle có nói là các bạn có thể tìm được cái bảng này trên cái trang web của Nestle. Okay, so I hope that this allergy risk tracker that we're talking about is available in the website. You can ask your parents to go to the website and they'll be able to check. And I think you could also ask the Nestle medical delegates to help you with that allergy risk tracker, so that it will be helpful to your patients and to decrease the risk of allergy. Đó là cô cũng mới vừa đề cập đến cái ý là các bạn có thể tìm thấy được cái bảng này ở trên cái trang web của Nestle. Bố mẹ có thể tìm để coi thử cái nguy cơ dị ứng của con mình như thế nào.
Okay, so anybody has heard about the hygiene hypothesis? Và các bạn ở trong này có biết về cái thuyết vệ sinh không ạ? What is hygiene? Means being clean, right? So, so they have been talking about, we live in a world wherein everything is clean, right? Every time we wash our hands, we have to put alcohol. We make sure that our tables at home, our floors home is really, really clean. And when we have, when children, we don't even want our children to play in the soil. Now we don't want them to play in the grass. So what happens is that what we have noted is that because of this lack of contact with microbes, lack of contact with germs, it has led to what we call hygiene hypothesis. Apparently, because of these improved hygiene conditions, everything is clean. Even a soap contains antibacterial. So there's now less exposure to microbe. I'm sure people of my generation, it's full of germs because these are non-existent before. The sterile conditions exist only in the hospitals. At home, you can sometimes food fall on the floor. You still continue to pick it up. So we are somehow exposed to these microbe conditions, and maybe that's the reason also why our generation has lesser incidence of allergy. Ở đây cái từ hygiene có nghĩa là vệ sinh, thì là rõ ràng hiện tại chúng ta đang sống trong một môi trường rất là sạch. Cái nền nhà chúng ta lau cũng sạch, tay thì chúng ta rửa hàng ngày, thậm chí là rửa với cồn. Con thì chúng ta muốn chơi trong một môi trường sạch sẽ, không cho chơi trên cỏ hay là không cho chơi ngoài sân như trước đây. Như cái thời của chúng tôi hồi xưa thì là tôi dùng cái từ là coi như là ăn luôn cả vi khuẩn luôn đó. Thức ăn chúng tôi bỏ vô miệng ăn, thì đó là một cái môi trường rất là tốt để chúng tôi có thể là tiếp xúc với lại là những cái vi sinh vật. Thì ở đây chúng ta thấy rằng thời kỳ hiện nay cái tình trạng vệ sinh rất là được cải thiện, cho nên là rất ít cơ hội cho những đứa trẻ có thể tiếp xúc được với những cái vi sinh vật có lợi trong thời kỳ thơ ấu. Okay, so because you have less microbial exposure, your immune system is not fully developed because it needs all of these microbes really to be fully mature. And because of this, there's now an imbalance in our immune system between Th1 and Th2. Th2 tends to be prone to allergy, so the balance is now tilting towards allergy. Thì bởi vì mà ít tiếp xúc với các vi sinh vật có lợi trong thời kỳ thơ ấu như vậy, cho nên cái hệ miễn dịch của chúng ta nó trưởng thành rất là kém. Vì vậy mà cái sự cân bằng giữa là TH1 và TH2 nó không còn giữ được nữa. Và chúng ta biết rằng là cái TH2 này nó chịu trách nhiệm đối với lại là việc phát triển các cái bệnh lý dị ứng. So Mr. Thomas Wills have noted that we now have a population, I'm sure this also applies to everybody, to almost all children worldwide. We now have a population that they just sit around the house and sit in a way that children have never sat before. So you have children who, what do they sit in front of television, they sit in front of their computers, they sit in front because they're playing video games. So these children are just sitting. So because of this, they are not exposing themselves to the outside world. Và ông Thomas có một cái câu rất là hay là hiện tại thì chúng ta có một cái nhóm trẻ nó chỉ ngồi quanh quẩn ở trong nhà mà thôi, và cứ ngồi yên như vậy theo cái cách mà những cái đứa trẻ trước đây nó không có ngồi yên như thế. Rõ ràng chúng ta nhận thấy rằng là hiện tại trẻ em của chúng ta dành rất là nhiều thời gian để ngồi trước máy tính, ngồi trước tivi, ngồi để chơi computer game. Nó không có thời gian để mà nó tiếp xúc với cái môi trường bên ngoài. So, what are the nutritional approaches that we have, that we can do for primary prevention? Primary prevention meaning that before it happens. Như vậy thì những cái cách thức tiếp cận dinh dưỡng có thể những cái cách thức tiếp cận dinh dưỡng nào mà chúng ta có thể thực hiện được nhằm phòng ngừa tiên phát. Phòng ngừa tiên phát ở đây nghĩa là gì? Nghĩa là trước khi nó xảy ra. Okay, so when do we do it? Postnatal or prenatal? Before the child is born or after the child is born? Như vậy thì chúng ta áp dụng khi nào? Trước khi đứa bé được sinh ra hay là sau khi đứa bé được sinh ra? So, who do we give it to? Who is the maternal diet? Do we do it during pregnancy or when the mother is
breastfeeding. Và cái đối tượng mà chúng ta hướng đến là ai? Là cái dinh dưỡng cho người mẹ trong thời kỳ mang thai hay là trong giai đoạn cho con bú? Or do we give it to the infant? Hay là cái đối tượng của chúng ta là những trẻ nhũ nhi? Do we give it to all infants? Do we give or only to infants who have high risk of allergy? Và chúng ta chỉ chú trọng đến tất cả các trẻ hay là chỉ nhóm trẻ có nguy cơ cao mà thôi? So, and how do we give it? Is it by prevention or do we give something in the form of supplementation? Và cái cách thức để chúng ta can thiệp là như thế nào? Chúng ta loại trừ nó ra hay là chúng ta bổ sung thêm vào? So recently there are a lot of publications regarding the way to prevent allergy. So pediatrics, the journal which is the Journal of the American Academy of Pediatrics, and recently in 2013, the American Academy of Allergy, Asthma, and Immunology, we call it Quad AI because it has 4 A's, have also published the primary prevention. And in fact, the guidelines that they have published is really meant for healthcare professionals. Và hiện tại thì chúng ta có rất là nhiều cái tạp chí nó nói về cái việc đó là phòng ngừa tiên phát bệnh lý dị ứng. Thì chúng tôi thấy rằng là cái Viện Hàn Lâm của Mỹ về bệnh lý hen cũng như là các bệnh lý miễn dịch dị ứng thì người ta cũng đưa ra những cái khuyến cáo về cái hướng dẫn dự phòng nguyên phát đối với lại là các cái bệnh lý dị ứng thông qua can thiệp dinh dưỡng đã được là xuất bản vào năm 2013. If you want a full article, it's really free on the web, so you can access this through this website. Và nếu như bạn mà muốn đọc cái bản full text, tức là cái bản toàn bộ của đó, thì bạn có thể tiếp cận theo cái đường link ở trên. So, should we prevent our mothers from eating certain kind of foods when they are breastfeeding? Well, they have shown that there's really no convincing evidence that you should ask the mother. For example, the mother now has no history of allergy. No, there's no family history of allergy. So we should not ask the mothers to prevent herself from eating certain kind of foods because we want the child to have no allergies. Studies have shown that there's no evidence that it can lead to such condition. Như vậy thì chúng ta có nên khuyên bà mẹ kiêng cữ ở trong cái giai đoạn mà cho con bú để nhằm phòng ngừa cái dị ứng cho con hay không? Thì rõ ràng rằng hiện nay thì không có những cái bằng chứng thuyết phục cho thấy rằng là bà mẹ phải kiêng khem. Và ngay cả thậm chí những cái bà mẹ không hề có biểu hiện bệnh dị ứng mà mong muốn con mình không bị bệnh dị ứng, họ buộc phải kiêng khem thì đó là không cần thiết vì là chưa có bằng chứng thuyết phục. If you can see the list of highly allergenic foods, that this is a list from the Western world. And I was talking to Professor Song earlier, and he said that in Vietnam, the most common foods are eggs and seafoods, right? Và đây là cái bảng mà cho nói về những cái thức ăn mà có nguy cơ gây dị ứng cao. Thì cái bảng này là cái bảng thống kê từ châu Âu. Và trước khi mà bắt đầu cái buổi nói chuyện này thì tôi cũng có thời gian để mà trao đổi với tiến sĩ Sơn. Thì tôi được biết rằng ở Việt Nam thì chủ yếu là trứng và các cái loại hải sản là nguyên nhân gây dị ứng chủ đạo. So despite the fact that we know the existence of the foods that are highly allergenic, for example in Vietnam, they do not recommend that the maternal diets exclude this kind of foods. Những cái nhãn hàng mà McDonald's, những hàng thức ăn nhanh á, thì là vẫn có cái loại mà người ta loại trừ những cái nhóm thức ăn mà có nguy cơ gây dị ứng cao này. Well, so we know that the mother does not have to take any diet, right? She can eat anything. And when it comes to infant, nothing can beat breast milk, right? We all know that. Breast milk is the most natural food for infant. Và rõ ràng rằng là một cái bà mẹ thì không cần kiêng khem cái việc gì cả. Và rõ ràng rằng là bú mẹ một đứa trẻ, sữa mẹ là tốt nhất cho sự phát triển của một đứa trẻ. Breast milk provides it's a complete nutrition. It has all the elements that are needed for complete growth. It provides immunological benefit. We know that infants who are breastfed have lesser incidence of diarrhea or pneumonia. And of course, that bonding between the infant and the mother cannot be equal. Và cái
Sữa mẹ thì là cung cấp đầy đủ dưỡng chất cho đứa trẻ, cũng như là cung cấp các yếu tố miễn dịch, cho nên là giúp đứa trẻ phòng ngừa được bệnh viêm phổi cũng như là ỉa chảy, và nó cũng có lợi rất là tốt trong sự phát triển về tâm lý của đứa trẻ, bởi vì một cái sự gắn kết giữa mẹ con. However, it has been shown that those who were breastfed have lower incidence of eczema as opposed to those who were given infant formula. Và khi mà so sánh giữa những cái đứa trẻ mà bú mẹ với đứa trẻ bú bình thì người ta thấy rằng là cái tần suất bị chàm ở những cái đứa trẻ mà bú mẹ thì nó thấp hơn so với những trẻ bú bình. Although there is some controversy really whether breastfeeding will really reduce the risk of allergy, we could not deny the fact that breast milk is still the best that should be given and should be recommended to all infants. Và tuy nhiên hiện tại thì vẫn còn những cái bàn cãi cho cái việc đó là liệu rằng bú sữa mẹ thì có giảm được cái nguy cơ dị ứng toàn thể hay không. Nhưng mà cho dù như thế nào thì người ta cũng khuyến cáo là nên bú sữa mẹ. So exclusive breastfeeding is best for infants from 4 to 6 months. Và một lần nữa thì tôi muốn nhấn mạnh rằng là bú mẹ hoàn toàn là khuyến cáo cho đứa trẻ trong 4 đến 6 tháng đầu đời. It can probably reduce the incidence of atopic dermatitis in children less than 2 years of age. Và nó có khả năng làm giảm tần suất bị viêm da dị ứng ở những đứa trẻ dưới 2 tuổi. Reduce the incidence of wheezing before 4 years of age. Và giảm tần suất của khởi phát khò khè trước 4 tuổi. But not necessarily it will reduce asthma. Nhưng mà nó không hoàn toàn giảm cái nguy cơ bị bệnh hen. And it can reduce the incidence of cow milk protein allergy but not food allergy in general. Và nó có thể làm giảm tần suất của là dị ứng protein đạm sữa bò, nhưng không làm giảm nguy cơ dị ứng thức ăn nói chung. However, it can be protective against allergic disease in the early part of the child's life, but of course later on they can still go on to develop asthma, food allergy and something else. Và nó là có khả năng để bảo vệ chống lại bệnh lý dị ứng trong những năm tháng đầu đời, nhưng về sau này thì đứa bé đó vẫn có khả năng phát triển những bệnh lý dị ứng khác, ví dụ như là bị hen hay là bị viêm da dị ứng. Then we don't have anything to lose if we recommend breastfeeding. Breastfeeding still has to be recommended whether the parent has parent has or does not have asthma. Và ở đây thì là rõ ràng rằng là chúng ta là nên khuyến cáo đứa trẻ bú sữa mẹ, bởi vì khi mà chúng ta ở đây trên bài có một câu rằng là chúng ta không mất gì khi mà chúng ta khuyến cáo một đứa trẻ bú sữa mẹ, và cái việc khuyến cáo này nó cũng không phụ thuộc vào cái việc là người mẹ có bị hen hay là không bị hen. So of course not all infants are exclusively breastfed. So there are other alternatives in the market. And we do talk about hydrolyzed infant formula. So what are hydrolyzed infant formulas? Và nếu như một cái đứa trẻ mà nó không thể nào bú mẹ được thì có những cái lựa chọn nào cho đứa trẻ đó, thì tôi muốn đề cập đến là cái sữa công thức thủy phân. Vậy thì sữa công thức thủy phân là gì? So this is just a simple illustration of a formula that's available in the market, at least in terms of protein. And you can see that the allergenicity goes from, from left to right. So higher allergenicity on the left side and the lowest allergenicity on the right-hand side. Và đây là một cái biểu đồ để mà nó là biểu hiện cái khả năng dị ứng. Nếu như cái khả năng dị ứng mà ở phía bên tay trái của tôi là cao nhất, và sau đó nó sẽ giảm lần về phía bên tay phải. Okay, all of us remember biochemistry. All of us remember our protein. So protein is, it's three-dimensional, so it is full of twists and curves, right? So that is, and it's made up of amino acid, dipeptide, tripeptide, and polypeptide. That's what makes up protein. Và chúng ta nhớ lại một chút xíu về là hóa học, thì là cái protein có hình dạng 3D của nó là 2 chuỗi và nó xoắn lại với nhau, và nó gồm nhiều cái amino acid nó kết nối với nhau tạo thành những cái peptide. But what happens if you take this protein and then you heat it, so that when you heat it, you unfold it. So when you unfold it, it becomes straight. Và nếu như mà chúng ta mở cái xoắn này ra và sau đó chúng ta là hít, tức là
nung nó lên đó, dùng nhiệt đó, nấu nó lên á, thì là cái chuỗi nó sẽ nó mở ra và bắt đầu á, là chúng ta sẽ thấy là hai cái chuỗi peptide. And after you heat it becomes straight, you apply enzyme, and when that enzyme will cut this protein. Và sau khi đã mở cái xoắn nó ra rồi thì chúng ta bắt đầu đưa enzyme vào, và những cái enzyme này nó sẽ cắt cái chuỗi đó ra thành những cái đoạn nhỏ. So when you cut this protein, you can cut it, for example, for the partially hydrolyzed, it is longer, the extensively hydrolyzed, shorter, and of course, when you only have amino acid, that's the elemental, that's protein at its purest. Và khi mà bạn dùng enzyme để cắt như vậy, mà nếu bạn cắt đoạn dài thì bạn sẽ có là thủy phân một phần, cắt đoạn ngắn hơn thì sẽ có là thủy phân hoàn toàn. Và nếu như mà bạn, tức là thủy phân tích cực đó, và nếu như bạn cắt nhỏ ra thành những amino acid thôi thì là nó là gọi là pure protein luôn, tức là protein mà đơn chắc luôn đó. So depending on the availability in the market, if intact protein will be the regular cow milk protein that you see. Soy formula is intact protein. Goat milk has intact protein. Now, for partially hydrolyzed, you either have your HA formula. It can either be whey, it can be casein. And the extensively hydrolyzed, it can be whey and casein. And then you have the amino acid formula. Và đối với lại cái protein nguyên á, thì là chúng ta có thể thấy ở trong đó là sữa bò này, hoặc là sữa đậu nành này, hoặc là sữa dê. Còn cái loại thứ hai mà loại thủy phân hoàn toàn á, thủy phân một phần á, thì chúng ta có thể thấy ở trong những cái sữa công thức mà giảm dị ứng, và có thể là đạm whey hoặc là casein. Loại mà extensive nó thì cũng có hai loại, tức là sữa mà thủy phân tích cực cũng có làm từ hai loại, một loại đạm whey và loại casein. So the studies have shown that both extensively hydrolyzed and partially hydrolyzed formula, they have a protective effect. So that means it can reduce the risk of allergy for those, for atopic dermatitis as compared to the regular cow formula. Và cả sữa thủy phân một phần và sữa thủy phân hoàn toàn đều có tác dụng bảo vệ đối với lại là việc là ngăn ngừa phát triển bệnh dị ứng so với lại là đạm sữa bò. Và And when this statement was made, there was still no Gini study or the 15-year study. So what they were saying before, that no long-term studies can compare that with exclusive breastfeeding. Và trước cái nghiên cứu Gini á, tức là trước cái thời kỳ mà 15 năm trước á, thì là chưa có một cái nghiên cứu dài hơi nào mà so sánh giữa cái sữa thủy phân với lại là việc bú mẹ hoàn toàn. So therefore what they have said before is that but for infants who are at increased risk of allergy, of atopic dermatitis especially, and who cannot be exclusively breastfed, for the first 4 to 6 months a hydrolyzed formula appears to offer advantages to decrease the risk of allergy. Vậy thì trước cái thời kỳ có nghiên cứu Gini thì người ta khuyến cáo gì? Người ta khuyến cáo rằng là đối với những cái trẻ mà có nguy cơ của bệnh dị ứng mà không thể nào bú mẹ hoàn toàn được trong vòng 4 đến 6 tháng đầu, thì một cái sữa thủy phân có vẻ như là đem lại nhiều lợi ích đối với việc ngăn ngừa bệnh dị ứng so với lại là bú sữa bò. So but then we also have to know that there are a lot of hydrolyzed formula in the market, right? I'm sure you've seen them. But again, we have to know protein, the hydrolyzation process is different in each company. It will depend on the heat that is being used. It will depend on the enzyme that's used. It will depend on the ultrafiltration that's used. Và cái quá trình thủy phân này thì nó khác nhau giữa các cái công ty, bởi vì là sự khác biệt ở trong việc sử dụng nhiệt này, sự khác biệt trong cái enzyme đưa vào này, cũng như là sự khác biệt trong cái quá trình lọc. So probably the landmark study that everybody has been using, all the allergy societies, is the Gini study. The Gini study is a study that has been ongoing now. They are now on their 15th year, trying to analyze the patients that have enrolled the first year. And this is funded by the German government, so free of industry influence. Và cái nghiên cứu mà dài hơi về cái loại mà
về cái bệnh dị ứng này là nghiên cứu Gini, thì nghiên cứu này đến nay đã kéo dài được 15 năm và cái đối tượng của nó là những cái đứa trẻ trong những năm đầu đời của đứa trẻ luôn, và cái nghiên cứu này nó được tài trợ bởi là chính phủ Đức chứ cũng không phải là bởi những cái công ty sữa. Okay, so this Gini study, they enrolled about 1,450 children, and they stratified them. Those who were given cow milk, those who were given partially hydrolyzed, and and two groups were given extensively hydrolyzed casein, extensively hydrolyzed whey. Và cái nghiên cứu Gini này thì theo dõi 1.450 trẻ, trong đó các cái nhóm trẻ này được phân thành 4 nhóm. Một nhóm thì được bú sữa bò, một nhóm thì được sử dụng sữa thủy phân một phần, một nhóm thì sử dụng sữa thủy băng hoàn toàn bằng đạm whey, và một nhóm là sữa thủy phân hoàn toàn bằng đạm casein. And you can see that, so this is a study in 2013, so like 10 years later, and you can see that the incidence of eczema, this is cow milk, this is extensively hydrolyzed whey, and this is partially hydrolyzed whey, and this is extensively hydrolyzed casein. So you can see that the incidence of eczema among this, between these two groups are substantially lower than those given cow milk formula. Và cái nghiên cứu đây là một cái bảng thống kê của nghiên cứu Gini vào năm 2013, tức là 10 năm sau khi nghiên cứu được tiến hành, thì chúng ta thấy rằng là đây là cái tần suất bệnh chàm sau 10 năm đối với những cái đứa trẻ uống cái sữa, 4 loại sữa. Ở cái đường mà xanh lục ở phía trên đó là bú sữa bò, cái đường màu vàng tiếp theo là bú sữa whey mà thủy phân hoàn toàn, đường thứ 3 là bú đạm whey, sữa thủy phân một phần, và cái cuối cùng là casein thủy phân hoàn toàn. Thì chúng ta thấy rằng là cái tần suất mà bị bệnh chàm của những cái nhóm sữa thủy phân này thì nó thấp hơn so với lại là protein sữa bò. So therefore, they have concluded that infants who were on partially hydrolyzed whey and extensively hydrolyzed casein, it has a preventive effect on the incidence of eczema but not on bronchial asthma. Và ở đây thì là người ta đã đưa đến một cái kết luận rằng là sữa thủy phân một phần và sữa thủy phân hoàn toàn để có cái tác dụng phòng ngừa trên những cái tần suất cộng dồn của những cái đứa trẻ mà bị chàm, nhưng mà không có hiệu quả ở trên là những cái đứa trẻ bị hen. So the present recommendation based on the Gini study is to use hydrolyzed formula in high-risk infants as a supplement to breastfeeding. Và từ cái nghiên cứu Gini này thì người ta mới đưa ra khuyến cáo là hiện nay thì chúng ta là nên sử dụng các cái sữa thủy phân ở nhóm trẻ, ở những cái nhóm trẻ mà có nguy cơ cao như là một cái thực phẩm bổ sung cho cái bú mẹ. So that means that for infants, this is just reiterating that the present recommendations to use certain protein hydrolyzed infant formulas in infants with high risk of allergy would benefit from this kind of formula. Và ở đây thì đây là cái ý nghĩa của cái nghiên cứu Gini, thì cái kết quả của nó đã hỗ trợ cho cái việc khuyến cáo hiện tại về việc sử dụng những cái sữa thủy phân công thức ở những cái đứa trẻ mà có nguy cơ cao nhằm giảm cái nguy cơ bị bệnh chàm. I'm going to show two meta-analyses that was done. The first meta-analysis was done in the United States, and what they have concluded was that a reduced incidence of atopic dermatitis was noted in all the studies reviewed. Và tôi muốn nói đến hai cái phân tích gộp tổng hợp. Một cái phân tích gộp tổng hợp đầu tiên mà tôi nói đến là cái nghiên cứu tại Mỹ, thì là người ta đã đưa đến kết luận rằng là việc giảm tần suất những cái trẻ mà bị viêm da dị ứng. And the second meta-analysis was done in Europe, and they just want to study the efficacy of partially hydrolyzed whey as compared to cow milk protein, cow milk. And what have they and they also have concluded that the use of partially hydrolyzed formula as compared to standard formula is effective in allergy prevention. Và đây là cái phân tích cộng gộp thứ hai ở châu Âu, thì cái mục tiêu của nó là nhằm là đánh giá một cách hệ thống của là cái hiệu quả của việc là sử dụng cái sữa thủy phân trong giảm nguy cơ dị ứng ở những trẻ mà có nguy cơ cao. Và người ta đã đi đến kết luận rằng là việc sử dụng những cái sữa thủy phân
một phần thì là nó là có lợi hơn so với lại là việc sử dụng cái sữa standard formula, tức là sữa bò đó, trong việc ngăn ngừa dị ứng ở những trẻ có nguy cơ cao. An editorial was published in JACI, which is a journal for allergy, that says that it only says that it was the Gini study which provided the basis for guidelines of all of this association coming up with recommendations to decrease the risk of use of partially hydrolyzed whey formula to decrease the risk of allergy. Và người ta nói rằng là cái nghiên cứu Gini đã là cung cấp những cái bằng chứng rất là có giá trị trong cái nhiều guideline hướng dẫn của nhiều cái tổ chức khác nhau, và nó là khuyến cáo việc sử dụng những cái sữa thủy phân trong việc là giảm cái nguy cơ dị ứng của trẻ. So you can see that there are a lot of organizations worldwide, the French, the European Society for Pediatric Gastroenterology and Nutrition, the AAP, the EACI, European Allergy Organization, the National Institute of Allergy and Infectious Disease in the United States. They all have come up with guidelines, and all of them say the same thing. For infants who cannot be breastfed or who are not exclusively breastfed, to decrease the risk of allergy, the use of partially hydrolyzed whey formula has proven to be beneficial. Và đây là những cái nhiều tổ chức khác nhau ở trên thế giới, và người ta cùng đưa đến một cái hướng dẫn là giống như nhau hết, tức là sử dụng những cái sữa thủy phân một phần mà đạm whey thì có giá trị phòng ngừa tiên phát đối với là những cái trẻ mà có nguy cơ dị ứng. So the question is, which hydrolysate do you want to use? Extensively hydrolyzed casein or partially hydrolyzed whey? Okay. Well, the effect is probably a little better for the extensively hydrolyzed casein. However, the question is, the taste is a problem, cost is a problem. And if they will deliver the same benefit, then the recommendation is to use partially hydrolyzed formula. Và như vậy thì cái quá trình cái loại thủy phân nào được chọn được là sữa thủy phân tích cực hay là sữa thủy phân một phần, thì rõ ràng rằng là cái sữa thủy phân mà tích cực thì nó có lợi trong cái việc giảm nguy cơ dị ứng, nhưng khi mà so sánh giữa cái mùi vị cũng như là cái giá thành và sự chấp nhận của đứa bé thì người ta đã đưa đến một cái kết luận rằng là sử dụng cái sữa thủy phân một phần thì là được chỉ định nhiều hơn. But I also want to emphasize that partially hydrolyzed formula is for prevention, decrease the risk of allergy, and if it's not for treatment. Và ở đây thì tôi cũng muốn nhấn mạnh lại một lần nữa là sử dụng cái sữa thủy phân một phần này thì nó chỉ là những cái dùng cho những cái trẻ mà có nguy cơ cao mà thôi, chứ không phải là sử dụng như là một cái trị liệu. So again, we go back to what Quad AI has said. Partially hydrolyzed formula has a protective and preventive effect on atopic dermatitis and cow milk protein allergy. Và một lần nữa thì tôi quay lại với lại là cái AI, tức là cái Viện Hàn Lâm của Hoa Kỳ về là hen và cái bệnh dị ứng, thì là cho thấy rằng là cái đạm whey mà thủy phân một phần thì có tác dụng phòng ngừa đối với lại là viêm da dị ứng và phòng ngừa bệnh lý là dị ứng đạm sữa bò. So when we look for formula, especially those formulas that have been talked about to decrease risk of allergy, what should we look for? We should look for, does this formula have clinical trials? How many clinical trials did it undergo? Did it have a lot of positive results? Clinical experience, that means clinical experience is coming from you, from your physicians. You have used this kind of formula. Has it proven to work? Have you noticed improvement in your patients? And what are the consensus coming from the experts, from the different societies, from the different organizations? They should be taken into account when we talk about formulas that can reduce the risk of allergy. Như vậy thì là khi mà chúng ta nói một cái sữa công thức có khả năng giảm nguy cơ dị ứng thì chúng ta phải dựa vào những đánh giá nào? Cái thứ nhất là phải có thử nghiệm lâm sàng, cái thứ hai là dựa vào những kinh nghiệm lâm sàng. Ở đây chính là vai trò của các bạn, những bác sĩ, các bạn quan sát và các bạn thấy rằng những cái bệnh nhân của bạn khi mà sử dụng sữa thủy phân thì nó có những cái cải thiện gì. Và cái thứ ba là sự đồng thuận của các cái chuyên gia, thì ở đây là nó thể hiện nhiều cái tổ chức người ta cũng đều công nhận và đều hướng dẫn cái việc sử dụng sữa thủy phân.
So just also a word on soy formula. Soy formula has shown to have no benefit for allergy prevention based on a Cochrane study. Và đây là tôi muốn nói sơ về là cái sữa công thức mà đậu nành thì là dựa theo những cái bằng chứng của Cochrane thì thấy rằng là cái sữa đạm đậu nành nó không có hiệu quả trong việc ngăn ngừa dị ứng. So what's happening in Southeast Asia? We've talked about the different recommendations coming from United States, from Europe, from Australia, from France. So, it's good news that Malaysia, Thailand, Vietnam, and Indonesia have come up with your own guidelines. And in fact, this is a collaboration between the Vietnam Pediatric Society and Obstetric Gynecological Society. They have come out with this guideline on the primary prevention of allergy, and I urge you to read it. Như vậy thì là ở khu vực Đông Nam Á thì như thế nào? Nãy giờ chúng ta đề cập tới rất là nhiều cái việc đó là phòng ngừa dị ứng, những cái hướng dẫn đến từ những cái tổ chức châu Âu, châu Mỹ, rồi là Úc. Như vậy và một cái điều rất là may mắn thì tại cái khu vực Đông Nam Á này, các nước như là Việt Nam, Thái Lan, Indonesia, Malaysia cũng đã có những cái guideline chung, có những cái guideline riêng về việc ngăn ngừa bệnh dị ứng. Và ở đây là chúng ta thấy một cái guideline của Việt Nam và nó được là Hội Nhi khoa Việt Nam phối hợp với lại là Hội Phụ sản khoa và sinh đẻ có kế hoạch Việt Nam đưa ra một cái guideline về là ngăn ngừa dị ứng tiên phát. So take home message, breast milk is the natural food, it's the best for your infants. For infants not able to breastfeed, hydrolyzed formula may reduce the risk of atopic dermatitis, and partially hydrolyzed formulas provide advantage in terms of cost and taste. Và đây là một cái số điều cần ghi nhớ. Thứ nhất là bú sữa mẹ. Sữa mẹ là một cái thức ăn hoàn toàn tự nhiên cho trẻ, và đối với những cái trẻ mà không thể bú mẹ được thì những cái sữa thủy phân có thể làm giảm nguy cơ bị viêm da dị ứng. Và sữa thủy phân một phần thì là nó có vẻ như có lợi hơn về mặt giá thành cũng như về mặt mùi vị. So according to Hippocrates, let food be thy medicine. Và theo như Hippocrates đã nói rằng hãy để thức ăn là thuốc chữa bệnh. Thank you. Cao ấm. Và cảm ơn các bạn rất nhiều.